Con chỉ mai trắng tay mà thôi, đời bạc răng lòng phú phàng. Tiền có kiếm như nước rồi cũng sẽ trôi hết, tay không trắng tay lại về không. Đời phiêu lưu là thế, không biết đến ngày mai, lên giờ đây mới đắng cay. Ngồi trước tấm gương sáng rồi vào đó mới thấy thân xác quan tâm không nhận ra. Ở kia người ta có yêu cầu hát một bài thì anh có thể đáp ứng.